Đây là cái cuốn sổ mà mình dùng để ghi chép lại tất cả những cái thu nhập và những cái khoản chi phí lớn của gia đình qua các năm. Để mà sau mỗi năm đó, mình nhìn lại thì mình biết được cái tình hình tài chính của gia đình mình nó như thế nào. Hello, xin chào tất cả mọi người. Thì hôm nay An muốn nói về cái chủ đề là 10 cái tips để tiết kiệm tiền. Nhưng mà trước khi bắt đầu cái video này á, thì An muốn nói là An không phải là cái nhà tư vấn tài chính cá nhân, mà những cái gì mình chia sẻ trong video này là dựa trên cái sự hiểu biết và những cái kinh nghiệm mà mình đã làm rồi. Các bạn xem để tham khảo và cho vui nha. Thứ nhất là tiết kiệm càng sớm càng tốt. Thì khi mà mình nhớ là đi học đại học á, thì đa số là gia đình Việt Nam mình các ba mẹ sẽ trả tiền học phí và tiền sinh học phí thì làm sinh viên. Nhưng mà lúc đó 20 mấy năm về trước thì mình không có đi làm thêm, nhưng mà mình vẫn ráng cố gắng là mỗi tháng tiền mẹ cho đó mình vẫn cố gắng mỗi tháng để dành một ít. Thì mình nhớ là đến năm thứ 2 của đại học thì chị của mình có muốn mua một miếng đất ở Kon Tum và có nói với mình, thì mình xin phép là hùng vào là 5 triệu đồng. Khoảng 2 năm sau chị bán đi và mình được nhận lại là 10 triệu đồng. Thì cái câu chuyện ở đây là tiết kiệm càng sớm càng tốt, thì mình sẽ càng có một cái số tiền để mà mình chủ động cho bản thân của mình. Thì khi mà đi làm cái công việc đầu tiên á, thì mọi người thường là lương rất là thấp, nhưng mà đừng có nản chí, vẫn phải tiết kiệm, vẫn phải để dành ra một cái khoản mỗi tháng để tiết kiệm. Và cái tips thứ hai đó là cái xác định cái mục tiêu tiết kiệm cụ thể. Tức là mình hình dung ở trong đầu của mình đó là mình tiết kiệm tiền cho cái mục tiêu gì. Đó có thể là cái mục tiêu ngắn hạn và mục tiêu dài hạn. Mục tiêu ngắn hạn ví dụ như là tiết kiệm để mua một cái máy tính mới, hay là tiết kiệm để mua một chiếc xe mới, hay là tiết kiệm cho một cái chuyến du lịch nước ngoài, vân vân. Và cái mục tiêu dài hạn là tiết kiệm để cho con đi du học, hay là tiết kiệm để mà mua nhà, hay là tiết kiệm để về hưu, hay là tiết kiệm cho cái tương lai của mình, để có một cái số tiền cho tương lai mình có thêm một cái sự chắc chắn hơn và có thêm cái sự tự do hơn, nhiều sự lựa chọn hơn, và mình sẽ có thêm độc lập hơn. Các bạn phải xác định được trong đầu mình một cái mục tiêu rất là cụ thể để làm gì, để mà mình tập trung hơn và mình có thêm cái động lực. Khi mà mỗi ngày mình thấy mỗi tháng mình thấy mình càng tiến dần đến cái mục tiêu của mình hơn, thì mình cảm thấy có rất là động lực để làm việc đó. Và thứ hai nữa là mình thấy là khi mà xác định cái mục tiêu cụ thể tiết kiệm á, thì mình sẽ không dễ dàng gì rút cái số tiền đó ra vì những cái cám dỗ khác. Ví dụ mình thấy một cái khác mình thấy mình rất là thích, mình rất là muốn, nhưng mà mình nói không được, mình không thể rút tiền ra được để cho những cái sự hấp dẫn khác được, mà mình phải chỉ tập trung vào cái mục tiêu của mình mà thôi. Cái tip thứ ba đó là khi mà mình có vợ chồng á, thì vợ chồng nên nói chuyện với nhau cởi mở, thẳng thắn và minh bạch về cái việc tài chính trong gia đình. Thì An biết là mỗi gia đình sẽ tùy theo cái tính cách và tùy theo cái mối quan hệ trong mỗi gia đình sẽ có những cái cách sắp xếp khác nhau. Nhưng mà đây là cái kinh nghiệm của gia đình An thì cảm thấy rất là hiệu quả và rất là tốt, khi mà vợ chồng cần phải nói chuyện một cách thẳng thắn, cởi mở và minh bạch về vấn đề tiền bạc, để cùng nhau xác định là cái mục tiêu tài chính của mình là cái gì và làm thế nào để đạt được cái mục tiêu tài chính đó. Và ví dụ như là xác định là ai là người trong gia đình phải giữ tiền, và mình cần phải có cái sự minh bạch đó để mà hai bên cảm thấy tin tưởng lẫn nhau. Tips thứ tư đó là cần phải có cái sự cam kết và kỷ luật. Thì nếu mình đi làm và lãnh lương hàng tháng thì mình đã biết được là cái mức tiền lương mình lãnh mỗi tháng là bao nhiêu rồi. Và nếu mình có thêm những cái thu nhập ngoài nào khác thì mình cũng biết được mỗi tháng mình có cái thu nhập bao nhiêu. Và mình cũng đã biết được là cái chi phí sinh hoạt hàng tháng của gia đình mình là bao nhiêu rồi.
Thì như vậy là mình đã biết được rồi, hai cái con số này mình cũng đã biết được. Như vậy thì mình sẽ ngay từ đầu mỗi tháng, tức là nhận lương cuối tháng, thì ngay từ đầu mỗi tháng mình phải ngay lập tức trích ra một cái số tiền tiết kiệm và ngay lập tức bỏ vào cái quỹ tiết kiệm đó, mà không có nói năng gì thêm nữa hết á. Và mình chỉ xoay sở cái sinh hoạt hàng tháng của mình, xoay sở trong cái số tiền mà mình đã để ra rồi đó, không có đụng vào cái quỹ tiết kiệm nữa. Và mình phải kỷ luật với cái điều đó, làm như vậy mỗi tháng. Cái tiếp theo đó là tích tiểu thành đại. Thì An nhớ là mẹ mình nó luôn luôn nói như vậy, tích tiểu thành đại. Nó phải có một cái số tiền nhỏ rồi nó mới lên thành một cái số tiền lớn. Nó phải có bắt đầu vài triệu đồng rồi á thì nó mới lên vài chục triệu, rồi nó mới lên vài trăm triệu. Phải xây một cái viên gạch đầu tiên, 2 viên gạch đầu tiên, rồi 3 viên gạch đầu tiên, thì bắt đầu lần lần vậy nó mới tạo thành một cái bức tường, và lần lần thì nó mới hình thành một cái ngôi nhà được. Thì cho dù các bạn bắt đầu tiết kiệm với một cái số tiền nhỏ thì cũng đừng có nản chí là biết bao giờ mình mới có thể đủ được đây. Khi mà vợ chồng An mua cái căn nhà đầu tiên thì nó hết sạch toàn bộ tiền luôn. Rồi mình lại bắt đầu tiết kiệm lại từ những cái số tiền nhỏ đầu tiên. Mình nói trời ơi, biết bao giờ mình mới có thể đạt được cái mục tiêu tiếp theo đây. Nhưng mà từ từ lần lần rồi cuối cùng vợ chồng An cũng đã mua được thêm một cái căn hộ nữa để mà đầu tư cho thuê. Thì các bạn đừng nản chí. Cái tips thứ 6 đó là cái quỹ khẩn cấp, emergency fund. Thì cái quỹ khẩn cấp là một gia đình của An để ra một cái số tiền trong một cái quỹ khẩn cấp, và nó nằm ở đó, nó mình dễ dàng rút ra được, nhưng mà nó chỉ cho trường hợp khẩn cấp mà thôi, còn lại bình thường thì mình không đụng tới nó. Khẩn cấp là ví dụ như là đi bệnh viện nè, ốm đau nè, hoặc là tự nhiên đột nhiên mất việc làm, ví dụ như vậy, thì nó chỉ cho những cái trường hợp khẩn cấp đó thôi. Thì cái quỹ khẩn cấp này thì mình đặt ra một cái số tiền là tối thiểu là 6 tháng, gia đình mình vẫn có thể sống được trong 6 tháng. Và cái tips thứ 7 đó là chỉ mua những cái thứ mình cần, chứ không mua những cái thứ mà mình muốn hay là mình cảm thấy mua vì nó đang rẻ, nó đang khuyến mãi. Trước đây ông xã An là lái một cái chiếc xe Dream rất là cũ. Thì mọi người xung quanh nói là sao không mua cái chiếc xe mới để cho anh ấy đi, mà đi chiếc xe cũ nhìn thấy tội nghiệp quá. Thì An nghe nhiều người nói như vậy lắm, nhưng mà vợ chồng An vẫn quyết định là chiếc xe này vẫn còn đang đi được, cho nên mình vẫn cứ đi. Và đến khi mà nó hay hư, nó hư liên tục thì mình bỏ đi và mình đi mua một chiếc xe mới. Thì cái câu chuyện ở đây là An chỉ mua những cái thứ mà mình thực sự cần mà thôi. Còn lại thì mình đã tiết kiệm tiền cho những cái mục tiêu tài chính mà mình đã đề ra trước đó. Và cái tips thứ 8 là không sử dụng thẻ tín dụng và không vay để mua sắm. Thì An, đó là riêng đối với gia đình của An, muốn sử dụng tiền mặt hay là muốn sử dụng cái thẻ debit card, là cái thẻ ghi nợ của ngân hàng là để mình thanh toán cho khi mình đi mua sắm hay là thanh toán online thì những cái thẻ debit card là nó kiểm soát được cái số tiền mà mình đang chi tiêu, nó chỉ trong cái mức mà cái số tiền mình đang có trong tài khoản ngân hàng mà thôi. Còn cái thẻ tín dụng credit card thì mình sẽ chi tiêu trước, mình mua sắm trước, mình chi tiêu trước, rồi sau đó mình trả lại vô sau. Thì đúng là thẻ tín dụng nếu mà xài đúng cách thì nó sẽ rất là hữu ích, bởi vì mình có thể mua sắm trước rồi đến ngày đúng giờ thì mình trả vào, thì mình sẽ không bị một cái chi phí, một cái lãi suất nào hết. Và mình, nhất là khi mà đi du lịch nước ngoài thì khi mình đặt trước khách sạn hay là thuê xe thì đa số các công ty họ đòi hỏi phải có thẻ tín dụng. Thì nó hữu ích là như vậy đó. Nhưng mà nếu như mà mình lạm dụng nó, mình xài không đúng cách, hoặc là mình nghiện mua sắm và mình cứ cảm thấy dễ dàng và mình cứ mua đi thì mình không cẩn thận thì khi mình không thể trả vào đúng hạn thì lúc đó mới thấy được là một cái cơn ác mộng, đó là cái lãi suất cho cái thẻ tín dụng mà trả trễ trả chậm thẻ tín dụng, cái lãi suất cực kỳ là cao, và mình cứ bị
và sau đó thì cứ cuốn vào cái vòng luẩn quẩn là cái lãi suất càng ngày cứ phát sinh càng ngày càng cao và mình lại không có khả năng trả nợ. Cho nên là An nói không với thẻ tín dụng và không vay để mua sắm. Và cái tip thứ 9 đó là làm việc nhiều hơn để kiếm thêm thu nhập. Thì cái này nó còn phụ thuộc vào cái quan điểm của từng gia đình và cái ưu tiên của từng gia đình nữa. Giống như là nếu như mà mình làm việc nhiều hơn để mình kiếm thêm nhiều tiền hơn thì mình lại bớt thời gian để dành cho gia đình và con cái. Thì An nghĩ là khi mà mình đi làm lãnh lương thì nó chỉ là cố định như vậy thôi. Nếu như mình muốn tiết kiệm thêm nữa thì mình phải bớt cái chi phí của mình lại đi, đúng không? Mình phải ráng tăng cái thu nhập của mình lên nữa. Thì bằng những cách gì thì mọi người phải tự suy nghĩ là dựa theo cái khả năng của mình, dựa theo cái kinh nghiệm của mình, dựa theo cái sở thích của mình thì mình còn có thể làm được thêm những gì nữa để tăng thêm thu nhập. Và cái tip thứ 10 cuối cùng đó là đầu tư càng sớm càng tốt. Thì giống như An hay ngồi nói là ước gì mình đã trồng một cái cây cách đây 10 năm rồi, để bây giờ cái cây đó nó đã cao lớn rồi và có bóng mát rồi mà mình có thể ngồi dưới cái cây đó để mà hưởng thụ bóng mát của nó. Thì đầu tư cũng vậy. Ở đây không thể, An sẽ không bao giờ nói đến là cái việc làm giàu nhanh chóng qua đêm, mà nó là một cái cuộc chơi dài hạn. Đầu tư là một cái cuộc chơi dài hạn mà mình cần phải kiên nhẫn. Và thì khi một cái số tiền mà mình đã tiết kiệm đủ lớn ở trong ngân hàng rồi á, thì mình phải đầu tư. Chứ mình không thể nào mà mình để nó cứ nằm ở trong ngân hàng đó để hưởng lãi suất ngân hàng được, bởi vì nó sẽ bị mất giá, lạm phát. Và đầu tư cái gì thì lại là một cái câu chuyện hoàn toàn khác nữa, mà nó phải dựa vào cái kiến thức của mỗi người, cái kiến thức và cái khẩu vị rủi ro, cái rủi ro mình chấp nhận được ở mức độ nào để mà mình đa dạng hóa cái danh mục đầu tư của mình là cái gì, thì nó sẽ là một cái chủ đề khác. Còn An ví dụ như đầu tư á, giống như là mua vàng nè, hay là đầu tư vào thị trường chứng khoán, hay là mua nhà đất, ví dụ như vậy, thì đầu tư càng sớm càng tốt, bởi vì nó cần phải có cái thời gian, đó là cần phải có cái thời gian, và mình sẽ không thể biết được cái thị trường khi nào là thấp nhất để mình nhảy vào, nhưng mà mình cứ đầu tư đi, bởi vì xét về mặt dài hạn á, về mặt dài hạn qua các năm á, thì thị trường là luôn luôn là đi lên. An ví dụ như trước đây mình không có khái niệm gì về vàng hết, mặc dù là mẹ luôn luôn nói là không có được để tiền ở trong tiền mặt mà phải mua vàng đi. Thì An nhớ năm 2006 á, là An mua những cái chỉ vàng đầu tiên, là lúc đó là 15 triệu, 16 triệu một cây vàng. Một cây vàng là 15, 16 triệu vàng SJC á. Thì còn bây giờ là 55, 56 triệu cho một cây vàng. Hay là nhà đất cũng vậy. Trong ngắn hạn thì nó có thể lên, có thể xuống. Có lúc thì mình cảm thấy mình mua sao bị hớ rồi, mắc quá. Nhưng mà xét về mặt dài hạn thì nó sẽ luôn luôn là đi lên. Cho nên phải đầu tư càng sớm càng tốt. Nó cần một cái khoảng thời gian đó. An hy vọng là tất cả mọi người có thêm một vài ý tưởng, hoặc là xem để cho vui. Xin chào và hẹn lại các bạn ở video kế tiếp. Bye!